Xin mời quý vị cùng với chúng tôi niệm danh hiệu Bổn Sư. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Vô thượng cầm tâm vi diệu pháp bá thiên bàn kiếm đạo cao bổn ngã kim kiến văn đảnh phò trì nguyện giải như lai chân thiện nghiệm. Mô Phật. Thưa quý vị, hôm nay chúng ta học tiếp kinh Phật thuyết về sự khác biệt của các nghiệp. So today we continue to study about the differences among the karmas. Thì rồi chúng ta đã học về cái nhân duyên mà Phật dạy trong kinh Lăng Nghiêm. Chúng sanh đã trả những cái nghiệp trong địa ngục, xong rồi sanh lên làm những loài quỷ, rồi trả những cái nghiệp của những loài quỷ, xong rồi sanh lên làm những loài súc vật. So we have learned last time in the Shivama Sutra, in that passage, the Buddha explained clearly that after some sentient beings pay off their debt in the hell, eventually they will be reborn in certain types of ghosts, including hungry ghosts. And after that, they will be reborn into certain types of animals. Chúng ta thấy ha, đó là chiều hướng thượng, là chúng sanh trả những nghiệp trong địa ngục, rồi sanh lên làm những loài quỷ, rồi trả những nghiệp, rồi sanh từ từ lên những loài súc sanh. So this is the ascending path for such beings who repay their debt in the hell. After that, they will be born in some sort of ghost or spirit to repay the debt, and after that, they ascend to some types of animals to repay their debt too. Đương nhiên, đó là chiều hướng thượng, hướng lên. Cũng có những chúng sanh là chiều hướng hạ, là từ những cõi trời của người đọa xuống làm loài vật, rồi ngạ quỷ, rồi đến địa ngục, vân vân. So those are the ascending path for them to climb up step by step. But there's other paths that see the descending down. For example, from the heaven, someone may be born as human. From humans, they may be born as animals. From animals, they may be born as some types of ghosts. And from some type of ghosts, they may be born down to the hell. Nên cuộc đời chúng ta thấy ha, không phải lúc nào cũng lên, không phải lúc nào cũng xuống, cũng có những lúc lên, cũng có những lúc xuống. So life is up and down. There's no way for them to go up forever, and there's no way for them to go down forever. Cuộc đời là vậy, không có chúng sanh nào đi xuống là xuống hoài, xuống mãi,
không có chúng sanh nào đi lên mãi, tùy theo phước báo, phước duyên, cũng như tùy theo trí huệ và sự tu tập của họ. So depend upon their karmas, they may fall down or they may climb it up. Everything is up to their wisdom, karma, and action. Nên ở đây thì nói về chiều hướng thượng, hướng lên. So here we talk about the ascending line. Để tiếp tục như tuần rồi chúng tôi có nói về cái phần là ngạ quỷ sau khi mà trả cái nghiệp của loài ngạ quỷ xong sanh lên thế gian làm những cái loài vật là cung cấp thịt ăn. So last time we studied about the hungry ghost. After the pain they misdeed in the realm, they mostly be born as some animals that providing food for others. Thì đương nhiên cũng có những trường hợp ngoại lệ, như chúng ta biết về câu chuyện của mẹ ngài một kiền liên nhờ thần lực gia trì của chư thánh tặc mà từ loài ngạ quỷ rồi sanh lên những cõi trời. Đó là những trường hợp đặc biệt. So there's some exceptional cases like the mother of Venerable Mahayana, the Buddha great disciple. His mother was born as hungry ghost. So due to the power of the holy monks' prayer, so she was born into the heaven directly from the hungry ghost realms. Nên tùy theo mỗi loài, tùy theo mỗi nhân duyên, mỗi nghiệp chướng của chúng sanh có khác nhau. So everything depends upon each individual karmas. Trong cuộc sống hàng ngày cũng vậy, như nói về vấn đề ăn học của các em, từ bậc tiểu học học đến đó xong, và qua đến bậc trung học, qua bậc trung học xong đến bậc đại học, vân vân. So we see in lives, like the students, they move up from elementary level to middle school level to high school and up that to college level. Đôi khi cũng có những em xuất sắc có thể không cần qua bậc trung học, có thể nhảy lên bậc đại học. Cũng có các em từ trung học mà học thẳng vào những cái ngành nghề hay là lấy bằng tiến sĩ vân vân. So there's some students, because they're so smart, they can skip the high school to go to college, or they can skip the 4 years of college, go straight to the PhD programs. Nên trong cuộc sống hàng ngày cũng vậy, cái việc mà chúng sanh trôi lăn trong vòng sanh tử luân hồi, lúc lên lúc xuống là cũng vậy. So regarding the birth cycle of existence is similar like that. So sometimes they may ascend it, or sometimes they may be descended. So it depends upon the karma. Rồi cái đến ác quỷ theo u uẩn tiêu báo hết, sinh nơi thế gian, phần nhiều là loại cung cấp đồ vật. The next one is the nightmarish ghost. After they pay off their misdeed in the realms, they will be born mostly as some animals that provide materials for clothing, like the sheep and so forth. Như những con cừu đó ha, cung cấp lông cho người khác, làm những cái áo lạnh hay lông cừu đó. Và cứ đến vọng lượng quỷ theo tinh hoa hết,
sinh nơi thế gian, phần nhiều làm các loài chim mùa. So this type of ghost, after the pain they misdeeds in their realms, are mostly reborn as the animals through whom the future can be foretold. That's been some types of animals can make some indications to foresee the future. Như chúng ta thấy đó, trước khi mà có mưa, chúng ta có thấy gió bão, mây kéo đến cuồn cuộn, sau đó mới mưa, và cũng như cũng có sấm sét để báo trước rằng là sẽ có mưa to. So like before raining, we have thunderstorm, we have heavy winds, and so forth. So those are the indications that soon later we'll have the heavy rain. Nên đôi khi trong cuộc sống cũng có những cái điểm mà chúng ta cảm nhận được, sau đó sẽ xảy ra những điểm xấu hay điểm tốt. So in life there's some indications that show some kind of fortune or misfortune things happening. Cũng có những cái loài vật họ biết được, giống như là ếch chẳng hạn, trước khi trời mưa một ngày hay là bao nhiêu tiếng đó, nó kêu in ỏi báo trước rằng là sẽ có trời mưa. It's like the frogs, the way they bark to make a sound to indicate that sooner or later we will have the rain. Rồi kế đến dịch sử quỷ theo sự linh thiện diệt báo hết, sinh nơi thế gian phần nhiều làm tất cả các loài hưu trưng. Seven ghosts after they pay their misdeed in their realm are mostly reborn as the fortunate animals. Những cái loài quỷ đó, quỷ dịch sử làm phục vụ cho những cái loài khác đó. Rồi sau khi mà đã trả hết quả báo rồi, sanh lên làm những cái loài chúng sanh, loài vật mà có những cái điềm lành. So after paying their misdeed in their realm, this type of servant ghost will be born as some kind of fortune animals. Truyền tống quỷ theo người, người chết báo hết, sanh nơi thế gian phần nhiều là các loài quấn quýt bên người. So the next one is the messenger ghost after repaying their misdeed in the realm are mostly reborn as domestic animals. Những con vật mà gần gũi chúng ta nhất như chó, mèo, vân vân. Riêng trong đây nói đó cũng có thể là những cái loài truyền tống quỷ, là đưa tin tức, những loài quỷ mà đưa tin tức đó. Sau khi mà xả bỏ báo thân của họ, sau khi mà trả hết cái nghiệp của họ đó, sanh lên làm loài vật gần gũi quyến quýt con người như chó mèo. So this kind of messenger ghost, the one that send the message to all the people, all the senses, after they pay off their misdeed, they would be born as domestic animals like dog, cat, and so forth. Từ đây Đức Phật ngài nói tiếp đó, A Nan, bọn ấy đều do lửa nghiệp đốt xong, sinh ra làm loài gia súc, trả hết nợ cũ, như thế đều do những nghiệp hư vọng của mình tự chuốc lấy. So the Buddha said that, Ananda, you should know that their evil karmas came from neither heaven nor earth, nor were they imposed on them by others. Since their evil deeds were self-made, they had to suffer from the consequence, which were the curse of passions, false thought in the Buddha mind. Nếu ngộ tính Bồ Đề
thì các vọng duyên đó vốn không có gì. If they recognize their pure nature, so those karma will be disappear or be eradicated. Nên chúng ta nhớ bất cứ cái nghiệp gì làm loài vật, loài súc sanh, loài ngạ quỷ, bất cứ loài nào là do cái vọng nghiệp, do vọng thức làm ra, tạo ra để mình phải chịu cái quả báo đó. So regardless of the realms that we were born into, so those kind of karmas, due to our false thought, false thinking, that create those kind of karmas that will bring us to their place. Lại nữa, anh em các súc sanh hãy đền trả nợ trước. Nếu trong lúc trả nợ trả quá nợ cũ, thì những chúng sanh ấy trở lại là người đòi lại chỗ thừa. So furthermore, Ananda, if these animals, while paying their former debts, are made to repay more than that is just, they will be born as men to declare the differences. Đây là nói về cái phần mà những loài súc sanh đó sau khi trả những nợ xong và trả nhiều hơn thì họ sẽ sanh làm người đòi lại những chỗ thừa chỗ họ đã trả dư thừa. So this is the explanation that talk about some animals after they have paid all the debt, that somehow they overpay their debt. That's why they would be reborn as human to seek for the differences. Nếu bên kia có sức lại có cả phúc đức, thì ở trong loài người không rời bỏ thân người mà hoàn lại chỗ thừa đó. Còn nếu không phúc đức thì phải làm súc sanh đền lại chỗ thừa. So if the greatest are men of good virtue and can repay the outstanding balance, they will keep their human state while doing so. If they are men of little virtue, they will be born as animals to make the goods the amount they receive in excess. Có nghĩa là chúng ta thấy nếu mà lấy ví dụ rõ đi, nếu mà mình có con chó con mèo trong nhà mình hành hạ chúng, bắt nó làm việc cho mình, hay là con voi, con ngựa, bất cứ con vật nào mình nuôi đó, mình hành hạ họ, mình bắt họ làm việc cho mình cực nhọc rồi sau khi mà họ mất, mình thiếu cái nợ đó, họ đã trả những nợ cho mình rồi, mà thật ra dư, họ sẽ sanh trở lại là người rồi đòi những cái chỗ dư đó. Nếu mình có phước mình trả cho họ, không có phước mình cũng phải sanh trở lại làm loài vật trả cho họ. So let's see, for example, if we have horse, cat, dogs, all kind of domestic animals, we make them to work hard for us, we torture them, and so forth. And of course, after they pay off the debts, and if they overpay their debts, after they pass away, they may be born as human to seek for those extra overwork debt that we owe them. And if we don't have virtue, we will be animals to pay those over debts. Nên chúng ta thấy cái nghiệp duyên là cái vòng lẫn quẩn ha. Nếu mà mình đối với người khác cũng vậy đó ha. Mình thiếu nợ ai, để ví dụ như mình thiếu họ 10.000 đi, rồi mà mình trả hơn cái số tiền đó, trả hơn như là 15.000, thì chắc chắn từ từ mình phải đòi lại 5.000. So for example, if we borrow someone else around $50,000 or $10,000, but we pay back
them 50,000. That's mean the difference is 5,000. Yes, eventually we will ask back that $5,000. So there is the karma. Cho nên chúng ta thấy đó, chúng sanh sống trong cái vòng sinh tử luân hồi là vậy đó, cứ vai rồi trả rồi vai. So that is the types of experience we are. We owe the money, we owe someone else's debt, and we pay that debt. If we overpay, we ask back. And if we ask too much, we have to repay again, and vice versa. That's the cycle. Anh em nên biết, nếu dùng tiền của hoặc sức người ta đền đủ là xong, còn như trong ấy có giết thân mạng hoặc ăn thịt kẻ khác, như thế thì đi đến nhau, ăn nhau, giết nhau trải qua nhiều kiếp như số vi trần, cũng như bánh xe xoay vòng, thay đổi bên cao bên thấp, không có dừng nghỉ, trừ khi được phép Samatha hoặc gặp Phật ra đời thì không thể thôi được. So Ananda, you should know that if the indebtedness consists of money and labor, this will be cancelled as soon as this has been removed. But if in conditions, in additions to recovering it, sentient beings concerns are killed to provide food for the creditors. This will start between the debtors and creditors, an endless round of mutual killing and eating, which can be brought to an end only by the practice of samatha, or when a Buddha appears in the wood to teach them the Dharma, so that they could practice and repay the kindness or the debt. Ở đây chúng ta thấy đó ha, Phật này nói rõ đó, nếu mà mình vay mượn tiền bạc của cải và công sức của người khác, đền xong, nếu đền hết là đủ. Còn như trong đó đó, nếu mà còn giết hại họ hoặc ăn thịt thà của họ đó, thì như vậy đó mình cứ ăn và nuốt họ. Cái lòng vòng lẫn quẩn đó không bao giờ dừng, không bao giờ dứt, qua kiếp này đến qua kiếp khác, nó xoay vần thay đổi như thế đó đó. So the Buddha said that if we use people, properties, monies, labors, and of course if we pay those debt completely, we would not owe them anything. But if on the top of that, we kill them, we harm them, or we consume them, definitely in the future they will consume us, they will kill us, and that will be revolved again and again in this kind of cycle without ending, from lifetime to next lifetime, until we have some kind of practice to stop our greedy mind, our hatred, or to see the Buddha who lead us to practice to attain arhatship. Cho nên chúng ta thấy cuộc đời là vậy đó, cuộc đời là vai trả vai. So the life is that we borrow, we pay back, and we borrow. Just the cycle there. Nên ở đây Đức Phật này nhấn mạnh hơn. Lấy ví dụ như là mình nuôi con ngựa, nuôi con chó, con mèo ở nhà đi chẳng hạn. Let's take example one more times. If we raise animals at home, like dog, cat, pig, or horse, thì họ làm việc cho mình, phục vụ cho mình, nhưng mà mình lại giết họ, ăn nuốt họ. So even they working for us, for example, the horse, the cat or the dog. But for a while, we kill and consume their flesh. Here in this parsha, the Buddha said that soon later we have to pay back that type of debt, the debt that we owe them, their flesh and the killing karma.
Cho nên Đức Phật Ngài dạy đó, nếu mình ăn nuốt họ nữa thì cái nghiệp duyên đó, đời này mình ăn nuốt họ, rồi đời sau họ ăn nuốt mình, rồi cũng vậy đó, họ ăn nuốt mình rồi mình ăn nuốt họ, họ ăn nuốt mình ăn nuốt họ, cứ lòng vòng luẩn quẩn đó, không bao giờ dừng, không bao giờ dứt. So this lifetime we consume their flesh, next lifetime they consume our flesh, and so on. It is just go around in the vicious cycle without ending. Cho nên ở đây là Đức Phật Ngài nhắc chúng ta nhớ nhất là cái nghiệp sát sanh hại mạng, như cái nghiệp mà ăn mặn đó. So here the Buddha reminds us that we need to be careful about the karma that we kill other sentient beings and consume their flesh. For example, the pig, the cow, the chicken and so forth. Nên ở đây Đức Phật Ngài nhấn mạnh cũng giống như những đoạn trên, mượn nợ gì có thể trả được, có thể trả xong đó, nhưng mà vay mượn thật thà của chúng sanh, giết hại họ thì rất là khó trả hết. So here, this parshas as well as the other parshas, the Buddha mentioned that regardless of the debt that we may have with other sentient beings, sooner or later we can repay all kind of debts, like the money, the wealth, and so forth. But the debt of their flesh, we cannot repay all, because at this time, in this lifetime, if we're stronger than them, we kill and consume them, and the next lifetime they're stronger than us, they kill and consume our flesh, and vice versa. This is cycle. Is anyone? It's never ending. Rồi nay ông nên biết loài chim chiêu kia trả nợ đủ, trở lại thành hình, sinh trong nhân gian, tham hợp hạng ngoan cố. So here the Buddha mentioned about some animals. They repay all the debts. After that, they will born as certain types of people. You should know that the old, after repay their former debts, are reborn as stubborn men in the realm of human beings. Những loài chim kêu ha, chim ó, chim kêu đó, chim cú chẳng hạn, trả nợ đủ trong cái cuộc đời của họ rồi ha, lúc họ làm súc sanh rồi đó, rồi nhờ cái duyên phước báo họ sanh trở lại làm người, nhưng mà sanh trong nhân gian là những người thuộc hoạn là ngang, ngoan cố, cứng đầu đó. So like the old, they pay all the debts and they will be born as stupid people, mostly. Đây là Đức Phật Ngài nhấn mạnh là phần nhiều chứ không phải là tất cả. So here the Buddha emphasizes this happen mostly but not always. So remember that there's some exceptional cases we need to take into consideration. Giống như loại củ trưng kia trả nợ đủ, trở lại hình người, để sanh trong nhân đạo, thâm hợp hạng quái dị. So here the unfortunate animals, after repaying their former debts, are reborn as men with animal habits. Những cái loại củ trưng, những cái loại súc sanh mà có những cái điềm xấu á, đi đâu làm tạo những điềm xấu đó, thì sau khi mà họ trả cái nợ làm loài vật xong, lại sanh lên làm người, nhưng vẫn còn cái tập khí của loài vật. Những cái loài vật có sự quá dị trong đó ha. So this type of unfortunate animals, after they pay their karmas and they were born in some type of people that still carry on their animal habit. Nên ở đây chúng ta thấy